sinh tướng, tướng sinh mệnh. Kính thưa quý vị và các bạn, từ xưa cho đến nay, con người hàng ngày vẫn luôn nhìn nhận và đánh giá về người khác. Đặc biệt, phương pháp sử dụng nhân tướng học chính là phương pháp được sử dụng thường xuyên nhất. Dẫu biết đến nay, phương pháp này vẫn còn giá trị nhất định cho đến thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, chúng ta không nên chỉ nhìn vào hình tướng bên ngoài để lấy đó làm tiêu chuẩn đánh giá một người. Hãy nhớ, nhân tướng học không phải là bộ môn nhìn người rồi phán xét, mà là nhìn người để thấu người, để hiểu người. Nhân tướng học, hình tướng học bên ngoài chỉ là bề nổi chiếm 10% nghiệp lực của một người. Và thứ ta cần nhìn nhận sâu và đánh giá đó chính là về phần tâm tướng. Bởi suy cho cùng, tâm tướng mới chính là thứ quyết định tất cả, kể cả hình tướng. Trong triết học và văn hóa Á Đông, tâm sinh tướng là một thuật ngữ không còn xa lạ. Nhưng để hiểu sâu về ý nghĩa của nó và ảnh hưởng của nó đến cuộc sống con người thì không phải ai cũng có thể. Vậy, tâm sinh tướng có nghĩa là gì? Tại sao nó lại được coi trọng và nghiên cứu nhiều như vậy? Và có những sự thật nào ẩn sâu thuật ngữ này mà chúng ta nên biết đến? Bạn thân mến, hãy cùng Phong thủy Mài Bùi khám phá và tìm hiểu sâu hơn về tâm sinh tướng ngay sau đây để mở rộng kiến thức và hiểu hơn về một khía cạnh hấp dẫn của văn hóa và tâm linh Á Đông nhé. Thứ nhất, tâm sinh tướng là gì? Trong Phật giáo và Đạo giáo, khái niệm về tâm và tướng được diễn giải một cách tinh tế và độc đáo. Tâm không chỉ là trung tâm của trái tim hay tâm hồn, mà nó còn là bản chất, tinh thần, là nguồn gốc của mọi suy nghĩ, ý thức và quan điểm sống. Khi nói về một người có tâm tốt, chúng ta thực sự đang nói về một người có những suy nghĩ lành mạnh, quan điểm sống tốt đẹp và lối sống cao quý. Tính cách, cách ứng xử và thái độ của họ đối với thế giới xung quanh luôn thể hiện một sự chân thành, lòng nhân ái, lòng bao dung và một tấm lòng không vụ lợi. Trái lại, tướng nói lên vẻ ngoại hình, đặc biệt là khuôn mặt, phản ánh mọi điều ẩn chứa trong tâm. Nếu như tâm là bản chất của nội tâm thì tướng chính là bức tranh sống động phản ánh nó ra bên ngoài. Thực tế cho thấy, tướng mạo của một người thường tiết lộ nhiều về bản chất tâm hồn của họ. Như trong thuật nhân tướng học, mọi nét trên khuôn mặt đều kể lên một câu chuyện riêng biệt. Sự kết hợp giữa tâm và tướng chẳng khác gì mối quan hệ giữa nguyên nhân và kết quả. Tâm sinh tướng nghĩa là bản chất tâm hồn sẽ được phản chiếu ra qua vẻ ngoại hình. Một quy luật tất yếu, tâm chính là nguồn gốc, còn tướng là phản ánh của nó, biểu hiện rõ ràng trong mọi gương mặt mà chúng ta gặp mỗi ngày. Thứ hai, tướng sinh mệnh là gì? Khi chúng ta ngắm nhìn khuôn mặt của một người, chúng ta không chỉ thấy một tạo hình vật lý, trên mỗi nét mặt ẩn giấu vết thời gian và có những bí mật về tâm hồn, những ước mơ và cả những hoài bão. Đôi lúc, qua vẻ ngoại hình, chúng ta còn đón nhận những điểm báo về vận mệnh tương lai. Cùng với tâm sinh tướng, tướng sinh mệnh không còn quá xa lạ với nhiều người, nhưng ít ai biết tới ngữ cảnh rộng hơn của nó như tướng do tâm sinh hoặc tướng tùy tâm diện. Cái tâm và tướng của một người gắn liền với một quy luật bất biến. Tướng mạo thay đổi theo sự biến đổi của tâm hồn. Khi sinh ra, khuôn mặt của chúng ta chưa chắc đã phản ánh đúng con người bên trong, nhưng qua năm tháng, mọi cảm xúc, tư tưởng và kinh nghiệm sẽ khắc dần lên khuôn mặt, tạo nét đặc trưng biểu hiện qua cả tính cách, hành động của mỗi người. Một điều thú vị khác đó là tướng mạo tốt và tâm hồn lành là bước để đến một vận mệnh thuận lợi, một cuộc sống tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Trong khi đó, tâm hồn đen tối có thể tạo nên vẻ ngoại hình có vẻ không thuận lợi, kéo theo vận mệnh bấp bênh. Tuy nhiên, một điểm đáng lưu ý và cũng là thông điệp mang tính khích lệ, đó là tướng mạo không cố định và hoàn toàn có thể được biến chuyển. Tướng mạo thể hiện sự thay đổi của tâm và nhờ đó chúng ta có khả năng thay đổi số phận, chỉ cần tâm của chúng ta hướng về cái thiện. Thứ ba, ý nghĩa sâu xa về tâm sinh tướng, tướng sinh mệnh. Tâm sinh tướng, người sống lương thiện sẽ có một gương mặt phúc hậu. Trong tác phẩm kinh điển Tứ Khố Toàn Thư có một triết lý sâu sắc được ghi lại: vị tương nhân chi tướng, tiên thính nhân chi thanh, vị thính nhân chi thanh, tiên sát nhân chi hành, vị sát nhân chi hành, tiên quan nhân chi tâm. Đây không chỉ là lời khuyên về việc đánh giá con người mà còn là một triết lý sống sâu sắc. Trước hết, khi gặp một người, chúng ta nên nghe tiếng lòng của họ, quan sát hành động và cuối cùng đó là đắm chìm trong tâm hồn của họ.
Như một lời nhắc nhở, tác phẩm muốn chúng ta biết rằng tướng mạo chỉ là cái bề ngoài, nhưng tâm hồn là nơi ẩn chứa của bản chất thực sự của một con người. Khi tâm thay đổi, tướng mạo cũng sẽ biến đổi theo một cách tự nhiên và hợp lý. Thậm chí ngạn ngữ cổ điển cũng đã nói: hữu tâm vô tướng, tướng do tâm sinh; hữu tướng vô tâm, tướng tùy tâm diệt. Những lời này muốn truyền đạt rằng nếu chúng ta có một tâm hồn sáng sủa mà không quá chú trọng đến vẻ ngoài, thì tướng mạo sẽ tự nhiên phản ánh sự thiện lành ấy. Nhưng nếu chỉ quá chú trọng vào vẻ đẹp bên ngoài mà quên mất bản chất tâm hồn, thì rồi vẻ đẹp ấy cũng sẽ phai nhạt theo thời gian. Một tâm hồn lành sẽ tạo nên một gương mặt hiền hậu và ấm áp, trong khi đó một tâm hồn đen tối sẽ phản chiếu lên khuôn mặt lạnh lùng và xa cách. Khuôn mặt là bức tranh phản ánh rõ nét về tâm tính tốt hay xấu của mỗi người. Khoảng không gian giữa tâm hồn và vẻ ngoài của con người thực sự không quá xa lạ như chúng ta nghĩ. Thông qua nhiều nghiên cứu và phát triển khoa học, chúng ta đã thấy rõ sự liên kết giữa tâm trạng và diện mạo của khuôn mặt. Một tâm hồn đầy niềm vui và hạnh phúc thường mang đến một gương mặt tươi sáng, rạng rỡ, hồng hào như một chiếc gương phản chiếu. Làn da trở nên mềm mịn, tràn đầy sức sống nhờ vào sự tăng cường lưu thông máu, tạo nên một vẻ đẹp tự nhiên và dễ dàng lấy được lòng mọi người. Ngược lại, những ai chìm đắm trong lo âu, căng thẳng hoặc đau khổ sẽ để lộ ra một khuôn mặt tái mét, thiếu hụt năng lượng, kéo theo đó là sự xuất hiện của nếp nhăn, da mất đi sự đàn hồi, trở nên khô ráp và mất màu sắc. Điều này phần lớn xuất phát từ sự rối loạn trong hệ thống nội tiết của cơ thể, gây ra việc giảm lưu thông máu, khiến cho làn da mất đi sự sáng khỏe. Hơn nữa, tâm trạng buồn bã, u ám có thể ảnh hưởng đến quá trình cân bằng hormone trong cơ thể. Điều này dẫn đến việc tuyến mồ hôi và tuyến bã nhờn hoạt động không hiệu quả, tạo ra những vấn đề về da như mất đi sự cân bằng dầu tự nhiên, lỗ chân lông to hơn và gương mặt mất đi vẻ thanh thoát, thậm chí còn thể hiện lên vẻ mặt dữ tợn. Thứ tư, sự liên kết giữa tâm và tướng mạo, sự thật hay chỉ là quan niệm? Tướng mạo không phải khi nào cũng phản ánh đúng cái tâm. Chúng ta thường nghe nói rằng khuôn mặt là bộ mặt của tâm, và không ít lần chúng ta đã tự đặt câu hỏi về sự chính xác của quan điểm này. Dù đôi khi cảm xúc và suy nghĩ có thể ẩn chứa hoặc lộ rõ nét qua nét mặt, ánh mắt hay cử chỉ. Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng dễ dàng đọc được con người qua ngoại hình của họ. Thực tế cho thấy, ngoại hình thật sự có khả năng phản ánh cái tâm của mỗi con người. Mỗi hành động, tư duy và cảm xúc của chúng ta trải qua đều để lại dấu ấn, làm hiện lên vẻ đẹp riêng biệt bên trong. Một số người có thể không được ban tặng một vẻ đẹp hoàn hảo, nhưng tâm hồn của họ lại vô cùng thiện lành, ấm áp, lan tỏa một ánh sáng dễ thương và thu hút người khác. Ngược lại, có không ít trường hợp những khuôn mặt hoàn mỹ lại che giấu một nội tâm bất an, đố kỵ và đen tối. Bề ngoài có thể lấp lánh, nhưng sự thanh thản và giá trị thật sự lại nằm ở bên trong trái tim của mỗi người. Sự liên kết giữa tâm và tướng không đơn thuần chỉ là quan niệm, mà còn là một thực tế đã được chứng minh qua nhiều khía cạnh của cuộc sống. Tuy nhiên, tướng mạo không phải lúc nào cũng phản ánh đầy đủ cái tâm. Chính nội tâm, thiện lành hay bất an mới chính là yếu tố quyết định sự tỏa sáng lâu dài của một con người. Vì vậy, thay vì chỉ chăm chút cho vẻ ngoài, hãy dành thời gian nuôi dưỡng tâm hồn đẹp. Bởi lẽ, tâm tĩnh, tướng thanh, tâm sáng, đời đẹp. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu của mình để lắng nghe hết video này. Nếu thấy video hay, hữu ích và có tính ứng dụng thực tế, hãy ấn nút thích và đăng ký kênh Phong thủy Mai Bùi để không bỏ lỡ những video mới nhất tiếp theo. Hoan nghênh bạn để lại bình luận, chia sẻ những suy nghĩ của mình hoặc đặt câu hỏi để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé. Xin chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và bình an trong cuộc sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.